cặp loa Soli rất đẹp luôn các nhé. Đó, thực dạng loa cây đấy. Loa 3 đường tiếng thôi nhé. Một bát là 24, một chung giấy và một siêu check. Thương hiệu Soli S377 rất đẹp luôn, chưa lau chùi gì mà đẹp keng này, góc cạnh sắc nét luôn. Cặp này thì nghe nhạc vàng, nhạc xưa, nhạc bolero thì ngọt đỉnh luôn các bác nhé. Đấy. Con này giá rất là tốt luôn. Đấy. Giá 3,8 triệu nhé, cực đẹp luôn. Con này nó cao phải tầm khoảng 6-70, chưa đo, nhưng mà rất đẹp luôn nha anh em. Trưng bày cũng đẹp luôn, căng rất đẹp luôn, căng ở phía sau rồi, căng rất đẹp luôn nha các bác nhé. 80W, chẳng hạn 8 ohm, có một vi tinh chỉ, mã là Soli 377 nha các bác nhé.